xong rồi Nam ạ. Bác lấy mía nha. Đâu cứ. Lấy dậy nha. Hết rồi. Ăn mía, bác ăn mía. Ăn mía nhá. Ok không? Ừ, ok. Ok á. Ừ. Ăn ăn. Ừ. Cay à, đúng rồi. Ngọt quá nè. Ngọt không? Ngọt quá nè. Ngon nè. Ngọt đấy. Lấy cái mục nhĩ này đi ngâm đó. Đừng nước ạ. Đừng nước à? Vâng. Tí nữa để Trần bóc cải. Trần có bóc cải à? Vâng. Xong rồi mới cuốn được ấy. Nay làm cuốn à? Nay làm bóc cải cuốn. À tôi mình cũng cười á. Lạnh lắm nè. Cho bác một miếng nào. À không, đầu bên kia mà. Đầu bên có ngô mà. À bác cải miếng ôi rồi ôi kiệt xí. Ôi du cắn được đấy. Cho bác cay miếng nào. Băng này à. Ngầm. Đi nhờ anh nhờ. Anh đi chặt cây chuối tí nữa cho gà cho lợn ăn luôn. Băm trực tiếp cho nó ăn luôn, không cần ủ nấu lên đâu. Em đi hái bắp cải đó. Đi. Đi con đi. Chuối chín rồi em. Chín hết rồi anh ạ. Lên rồi ấm áp rồi. Lên là ấm quá nhỉ. Lạnh. Hơi giặt khói rồi. Lạnh rồi đấy. Làm đừng đợi bác nhé. Đừng đợi bác. Không đi á? Ui. Đi được không? Thế cho con xuống đây đi anh ơi. Con xuống đây. Này, đây ra đây để bác chỉ cho bác trai bông chuối này. Đi ra đây chỉ cho bác trai bông chuối. Ôi chô, con đi được á? Con gọi thế nào nhắc đến. Ôi chô, đi cho nhanh. Đi cho nhanh. Hết rồi đây này. Chim nó mổ ăn rồi. Chín cái nào chim mổ ăn. Em cứ đi hái bóc cải đi. Đây đứng đợi bác nhé. Rồi. Ui dồi, Nam ở đây. Ui đây nhá, Nam ơi. Bác ở đây nhá. Chặt đây đó. Chặt cây chuối đó. Để cho lợn đó.
Ê, đủ rồi. Ui. Xong chưa anh? Ờ. Anh cũng lấy xong rồi. Em lấy xong chưa? Xong rồi anh ạ. Đây này, chuối chín chưa? Chim ăn hết rồi. Chim mổ hết rồi nhỉ. Em cầm dao này. Để anh cầm cái này đi. Xong em làm đi nhé để con đi. Chọn cái Ui, chừng con này. À, em này. đi đó, về đó. Về đó. Em xay được cái này không? Xem. Được anh ơi. Làm được rồi à? Làm cái nặng quá. Đây là nè. Ôi dồi để nè. Nhà vô xong rồi. Cái để đây cho lợn nhá. Vâng. Ôi. Rồi. Làm bạn bận hết rồi. Rửa tay ạ. Đi vào trong thì ngoái bị luộc đấy. Chưa luộc được đâu nhỉ? Rồi. Để em kiểu mình chọc lỗ ở trong này này để luộc cho nó Luộc mềm. quả ra. Quả luôn. Ôi nóng. À chọc kìa. Cẩn thận vào tay đấy. Vâng. Em làm nhé, anh đi thả chuối cho gà cho lợn nhé. Vâng, anh đi đi. Yêu, tí nó thì vào tay. Nha. Ngồi xuống đất à, ướt chừng đi. Ướt chừng đi con. Đấy, đấy. Rồi. Ai ôi, bác lấy ra nè. Ôi ôi. Nhị con đây, đưa đây. Đây, để đây. Còn hết. Đây. Yêu. Nhị nhá con này. Ướt chừng nào.
cho em nhé. Sữa rồi, thèm sữa rồi. Con cầm nhá. Con cầm bu nhá. Con cầm ná, con cầm con bu ná. Uống tí thôi à. Uống tí xong đi à. Đây này con ơi. Nào, đây đây. Con cầm đi. Con thắt cầm đi. Cầm đi. Đúng rồi, con cầm nha. Con cầm uống nha. Tất cả bạn nhìn hết rồi.
à. Mang vào đây à. Em ơi. Quỳ chị này em ăn gì đi. Anh ăn chưa? Anh chị này ăn. Anh cắt xong chị này anh treo lên đây nhé. Treo đây xong ăn rồi. Chờ chưa cũng được. Ngọt lắm anh ạ. Anh cũng ăn đi. Em ăn nó miếng. Em thái nhé, anh đi treo chuối lên nhé. Vâng, ngon quá. Làm sao? Chán á. Bác làm nha. Bác làm nha. Bác làm tí chín nha, mình ăn nha, cả nhà mình ăn nha. Đập trứng xuống nữa là xong. Ướt chừng nào. Cái nghịch của bác nha con ơi. Cười á. Em ơi, em treo lên đây xong là em ăn dần nhá. Vâng. Treo ở đấy à anh? Treo Chị treo ở kia đi nhỉ? ở đâu? Ở kia kìa. Bên này Nó à? gọn hơn rồi. Đây này gọn hơn à? Vâng. Treo đây xong lúc nào em em cứ ăn dần. Vâng, em thích treo ở đấy. Cái nào chín tí nữa nếu mà anh lúc nào anh về em cắt cho anh mấy cái để em lấy về nhá. Rồi em ạ. Anh thích treo. Nấu cơm chưa? Anh nấu em luôn đây. Anh nấu cơm nhé. Vâng. Em xong rồi. Thơm lắm anh ạ. Thơm á? Vâng. Anh nấu cơm đợi nhé. Em cuốn.
nào xuống á. Phải bắt thì bắt gai cho xuống nha. Đấy mà gài cào bánh kìa. Đây đây. Đây xem bắt. Đây xem bác gái nhá. Con nấu cơm. Đây. Mắm nha. Mắm nhá. À. Nấu 2 bát hả em? Vâng, 2 bát đủ. 2 bát để ăn nhỉ? Vâng. Không được động vào nhá. Chả làm ăn phố ấy. Nam ơi vào nhà đi. Ông Nam này nhà. Nam ơi. Nam gì nói nhiều thế? Đi của bác gái làm nhá. Anh ơi, anh ngồi bế con hộ em đi, không cần làm đâu. Em hết găng tay rồi ấy. À, thì mình được chơi rồi. Em khắc gói được xem rồi. bác gái gói thế nhá. Đây Mình xem nấu bác cơm nhá. nhé. Mỗi lần về thăm em vất vả nhỉ anh nhỉ? Không, không có đại gì đâu, bình thường mà. Anh toàn hộ em làm các kiểu cho gà cho lợn ăn luôn. Đấy là công việc hàng ngày này. Nhẹ nhàng, có gì đâu nha. Mình được chơi rồi, xem bác gái làm thôi. Xem bác làm thôi. Là làm. Con nói làm nha. Giờ đang tập nói anh. Nên là nói không hết chuyện luôn. Không ngập tay nhé, không ngập tay bẩn nhé, nhé, không ngập tay nhé. Bỏ ra đi, bỏ ra này, bỏ ra này. Em làm như này đi bán có lãi không? Có anh ạ. Có hôm thì lãi 200-300, có hôm thì ít hơn, cũng có hôm nhiều hơn. Nó cũng tùy anh ạ. Làm sữa ạ. Tí nữa ăn cơm này em cũng vừa cho uống. Nhưng mà uống có tí. Em làm thế rồi bán có lãi thì nó cũng có đồng ra đồng vào để trang trải sinh hoạt hàng ngày ấy. Vâng, không làm thì cũng chẳng biết làm gì anh ạ. Làm được thì cô làm thôi. Vâng. Sáng dậy chưa ăn gì đói rồi nhỉ con nhỉ, uống ọc. Ui cơm sôi đấy, ui cái họ đấy, cơm sôi đây này, đây này, mình đảo cơm nhá. Ôi sôi rồi, ngon lắm Nam ạ. Gạo mà ba mua cho nè, Nam ăn mắm nhé. Xong rồi, mình cho cơm xuống đây, xong rồi mình đun nước cho bác gái nhá. Đun nước cho bác gái xong là hấp bánh nhá. Được không? Ui, cho xuống đây đi. Đấy, mình vẩn đây nhá, vẩn cơm đây nhá. Rồi, ba đi băng nước này. Chà chà, ăn đấy, chà chà. Con buồn ngủ rồi em ạ. Anh du một tí là ngủ luôn đấy. Nhiều rồi. Thì anh cho con lên giường ngủ đi. Lên giường, lên giường nhé.
con đang trong ngủ nữa. Vâng. Em Xong chưa? rồi, em xong rồi. Lấy lên hấp nữa Em này. một bê lên đấy. Đây em hấp cái này này. Này hấp lâu không? Tầm 1 tiếng 30 phút, 40 phút đấy. Anh ơi để cái này lên trên bát của em đây. Đấy. Rồi. Lạnh không? Đóng tay. Chưa cắt thịt nữa. Chưa nhìn ngon thế anh ăn chưa? Anh ăn nữa. Treo thế xong rồi em cứ ăn dần. Em lấy một quả này. Ăn nhé. Ngon đấy. Thơm anh. Ngon đấy. Ngọt anh nhỉ? Ngọt đấy. Không lấy nhanh á, chim nó ngủ ăn hết. Cái này tầm 30 phút hay 1 tiếng được. Tầm 40 phút là nhanh. Cơm chín. Thì lại cho cơm thôi. Cái nem cho anh nhỉ, sôi lâu lắm rồi. Em lấy đũa về thử xem. Nó héo hết rồi em ạ. Cái nem đấy. Lấy một quả ra xem. Đấy, thử xem. Ngon không này? Ngon đấy, em thấy thơm lắm. Chắc chín rồi đó anh nè. Chín rồi, lâu nay chắc chín rồi. Nó hấp nóng này. Chín rồi anh ạ. Chín rồi. Đây, Em thử thử miếng đi. miếng đi. Em ăn trước đi. Anh ăn đi. Một miếng luôn. Ngon không anh? Ngon. Ăn thử miếng này xem. Em nhỉ. Bê đá nhá. Không lấy đâu làm đĩa này anh ạ. Lấy anh em cái rễ nhé. Ôi trời, trò ở đâu đấy? Uầy, cái nước của nó chắc ngọt lắm anh nhỉ? Nó ra hết xuống đấy. Nó hết rồi. Lấy cái... Cho ra một đi trước để ăn em này. Vâng. Ui, nóng lắm anh ơi. Hai bàn đâu? Đây đây. Nóng như này tranh thủ chắc em cho vào hộp chứ không chứ nguội. Không biết cho hộp hay sắp cơm đấy. Rồi đấy em nhỉ. Sắc mâm đi. Đây lựu đây. Em tranh thủ cho vào nóng à? Em cho vào đắt nóng tranh thủ cho nó ấm. Nóng quá. Em ơi, gắp cho anh miếng tí nó con dậy anh bón. Vâng. Nếu anh con đói thì anh bón nhé. Em đi chợ. Anh ở nhà Cần anh con... đưa đi không? Không, anh ở nhà trông con cho em thôi, con đi chợ nhiều quá. Anh để tí con dậy anh bón. Vâng. Em gắp đi để anh bộ lịch cho. Cái hộp cho tầm 8 cái. 8 cái. Nhưng mà hộp em bán bao tiền? Em bán 20.000. 20.000 đấy. Vâng. Sợ lỗ. Không lỗ đâu anh ạ. Vẫn được lái. Lái tốt, sợ không có lái. Vẫn được lãi này. Ui, nóng nó bị nhăn thấy thế này. Thật. Anh chắc đói lắm rồi phải không? Đói đấy. Đợi em một tí nữa. Em ơi, cái này hơi nóng ấy. Nóng được bị héo. Héo nhờ, phải để một tí nữa để anh nhờ. Để tí để cũng được. Nó không khít luôn, nóng quá. Héo hết à? Héo hết hộp ở đây này. Thế thì ăn cơm đó, thì nó mình cho sao? Đi ăn cơm á, Ăn cơm trước cho đi. nó nguội lắm.
Chết đã. Ăn cơm này anh thử nữa. Chắc đói lắm. Anh thử nữa. Ngon lắm. Ngon. Ngon không anh? Ngon lắm. Anh lấy bát đây, anh lấy cơm đây. Ngọt lắm em. Cơm này anh. Anh xin. Ngọt không? Ngon thật. Đây em ăn cái. Anh xin nhá. Anh cũng ăn đi. Anh vào ăn cái ngon lắm. Thơm. Anh ăn nhiều vào nhá. Em biết làm thật đấy. Khó này mà em cũng làm được. Ngon này anh ăn nhiều rồi. Em phải ăn 3 bát cơ. Ăn ngợi ngợi béo nha. Này, anh ơi em gắp cho anh một miếng. À. Ăn đi anh, ăn nhiều vào. Anh xin nhé. Em cũng ăn đi. Này, anh cũng ăn. Này ra chắc là chợ họ lấy nhanh lắm, ăn ngon đấy. Bán chạy á. Đồ ăn chín này họ hay mua về ăn liền đấy. Rồi giờ phải nấu. Vâng. Cái này em cũng hay làm à? Em hay làm lắm. À. Làm như thế này mới ngon anh ạ. Thơm. Ăn ngợi ngợi thơm à? Vâng. Béo béo. Béo béo nhỉ. Đây, cái em ăn cả con. Anh ăn đi. Anh ăn cái này. No lắm. Ngon rồi. Anh ăn hết thành một đĩa. No quá. Ngon đấy. Anh no lắm. Anh ăn xong rồi. Xong rồi. Thế để anh dọn. Em dọn nhé. Em đi để vào hộp nốt nhé, không tính nó muộn đấy. Em cứ cho anh dọn. Cái này sao nó ấm lâu thế nhỉ? Còn nó không anh? Gọi được em ạ. Ngồi đây. Được rồi. Em rắc để anh đóng. Anh đóng gói. Còn khá nhiều nhỉ? 2, 4, 6, 7, 8 cái. Quá. Ít chưa? Nó hộp này đó anh ạ. Hết rồi nữa. Rồi, hết. Hết rồi. Hết. Giờ mình ăn tất. Anh bê ra bàn của em. Ok. Anh ở nhà trông con hộ em nhé. Em đi một lúc anh đi.
như dậy con khóc thì anh bón cho em ăn đấy nhé. Anh con sẽ bón chồng tôi nhé. Đi nhá. Đi cẩn thận nhé. Vâng. Bán cho chị 2 hộp trước đi. Đấy, đi bằng ở đây đi, không chia cái quay được. Trò thật. Đây, lắm trò thật. Bán không. Không nhiều. Ai làm cũng cho trứng mà. Cái này cái gì vậy cháu? Bắp 7 con chục hộp 7 biết. Tại vì ăn thử đi ngon rồi bà. Cháu làm nhưng mà nhân gì đấy? Cái này nó héo. Em để nóng quá. Hết. Em cảm ơn nhé. Ăn ngon hơn là cái này cháu cũng đủ cô. Cái này có hộp là rất nhé. Vâng, cảm ơn cô. Nhiều lắm hả? Không biết là không phải không phải. Hàng mát một tí. Đấy và hai lại. Nè, cô bị thiếu.
Không lấy mình hộp đi. Đạo được. Họ lấy cái lồng gà của họ lấy như thế nào? Hả? Bánh thôi gì? Có bắp cải quân á. Trả tiền cho ai ấy? Tưởng là lấy bánh. Ông cho đi điện rồi ở đâu? Mình cũng bảo bác phải con Đến rồi, đây này. Đây xem nhé. Bạn lấy dao làm sao? Nhiều lắm rồi. Nằm ngồi đây để bác nhá. Bận. Em ngồi đây nhá. Ngồi đây ăn bim bim đợi bác nhá. Rồi chọn. Bùm. Ở đây ăn bim lại bác nha. Ăn bim lại bác nha. Này ăn bác nha. Còn có cả túi đất của con đây này.
gừng này thơm thơm lắm. Ê. Thơm lắm mọi người. Đẹp thế. Nhiều. Ôi, nhiều. Để đây đã. Ngoan không? Ta cái đi. Đây đợi bạn nha. Ngoan thế. Ăn là ngoan thế này. Ăn hết pin chưa? Con ăn hết pin chưa? Này. Con cầm. Hai tay. Để bác đi làm nhá. Làm tí là xong nhỉ. Ngoan quá. Gừng này giòn quá, nào mà động vào cái là gãy luôn. Đôi hạt chỉ á.
gừng này thối Nam ơi, đây này. Thối nhưng mà thối ít thôi. Đấy đại bác nha, ngoan thế nha. Ngoan lắm nhỉ. Con ngồi đấy đại bác nha. Bác đi xuống lấy nốt cái nghệ kia đã. Ôi xong rồi Nam ạ. Ui. Về nhá. Cõng nào. Nào, con không nghiêng. Con không nghiêng bác mới cõng được chứ. Nghiêng cái này đi đâu hết rồi đây này. Tí bác thang lấy, tí bác thang lấy. Đây. Cõng nha. Cõng mình nha. Ừ. Có vào đầu đâu mà ù à. Đi. Ôm mặt bác á. Đi nhá. Đi thôi nhỉ. Đi thôi. Đi. Đâu? Cái dây đâu? Ê giời. Thôi. Đi nào. Ốp. Sắp đến chợ rồi.
ứng dụng công nghệ mới ép dẻo bằng lái xe. Đây chỗ này, lắc cano trong lắc cả, lắc cano trong lắc cả, chỗ này thôi. Cho chú lấy nhiều với cho chú 5.000. Ôi giời. 5 năm. Cái này bên. Cái giờ cho đấy. Ngon lắm, ăn ngọt lắm, em thích ăn cái loại này là đẹp nhất. Chồng năm lạng cái lửa là cháy khắp cái thấu. Bà sáng rồi mới làm xong. Ăn cán không có rồi, con thằng này nhiều anh. Này biết cỏ đấy. Cỏ nhiều nhiều vàng hết đúng không? Còn cứ không gói nhưng mà sao gói lại tay cái này lấy về trộn dưới đất không hỏng mà ăn. Cái tí này kia là trăm qua. Rồi. Chống chạm bâu, cái lên đi. Bên lai này. Tại cho mà chờ đến đấy. Còn gần như này à, có cho nó quay của đấy. Bánh mẹ lẩu nó mà mẹ thay nhiều giá, chắc là đây nhiều. Ở thế mà tụi mình ơi như chụp lên. Bánh mẹ nấu tụi mình thăm hết tầm hết phê. Wow, hôm nay cho tôi lấy cái gì này.
con đực người mấy con đơ có số buộc rồi bán cái nốt đấy còn 4-5 con này kìa 5 con này Là nhớ. Thế nào? quả trắng cặp cái chuyến Tôi xuyên cắt chìa khóa, khóa nhà, khóa tủ, khóa xe máy, khóa ô tô, có cắt được các loại chìa khóa. Ai cắt chìa khóa đây? Trung tâm ứng dụng công nghệ mới ép dẻo bằng lái xe, chứng minh nhân dân, có ép plastic, bìa đỏ, giấy khai sinh, giấy. Trung tâm ứng dụng công nghệ mới ép dẻo bằng lái xe, chứng minh nhân dân, có ép plastic, bìa đỏ, giấy khai thác được các loại chìa khóa. Ai cắt chìa khóa đây? Chuyên cắt chìa khóa, khóa nhà, khóa tủ, khóa xe máy, khóa ô tô, có ép plastic, bìa đỏ, giấy khai sinh. Trung tâm ứng dụng công nghệ mới. Nhà có mà. Tôi chuyên cắt chìa khóa, khóa nhà, khóa em bước vào bán hết xong về nhé nốt rồi lấy hết luôn có cắt được các loại chìa khóa. Ai cắt chìa khóa đây? nãy cháu ngồi đây mà không ra lấy giờ bán hết rồi Các loại chìa khóa. Ai cắt chìa khóa đây? Trung tâm ứng dụng công nghệ mới ép. Bà mua cam một ít cho con
Ơi, Nấu gì mà thơm thế? giờ hai bác cháu nha. Bác trai nấu món gì mà thơm chắc cả ra ngoài thơm Cái mặt rồi. rồi. Cùng và này. Đấy chứ. Anh nấu gì mà thơm đấy? Bạn nấu cá đây. Chiên cá anh. Anh nấu cá với độ. Anh Có rau xanh chưa? rau xanh chưa? Hai em đi lấy ít rau xanh ở vườn luộc nhá. Thế cũng được nha. Nhá, ở đây với ba nhá. Vâng nha. Đấy, bác gái đi lấy đi. Con đi trở về lạnh không? Hả? Có lạnh không? Con ăn cá Nam nhá, chị ăn cá nhá. Lạnh không? Đi chợ lạnh không? Có lạnh không? Cả. Chưa nên đâu. Làm lúc đấy nè. Đủ bữa rồi. Đây ơi, em hái gì đấy? Em lấy súp lơ lại. Luộc à? Vâng, để luộc. Vào nhà, đặt bát đi vào nhà bác. Làm gì dở bác? Hạ đấy, có đây. Hả nhá. Nha. Máy con vàng. Xong chưa anh? Chưa nó chưa vàng này nè. Cái này máy. Xinh đẹp quá. Đấy, bột nhá. Đây sửa nè, làm hơi tay đi. Ôi dồi, con hơi tay đi. Anh nấu cá gì mà ngon đấy? Đây gọi là cá gì nhỉ? Cá lóc hay cá chuối à? Cá chuối, gọi cá chuối. Cá chuối, con đi chơi, đi đi. Đi Em chơi. thắc bắt à hay là mua? Anh mua chợ mà. Vâng nhỉ, thử lắm. Đây là yêu nào. Đi chơi đấy, thì đi chơi Đi đấy. chợ á, ôi dồi ôi mệt lắm anh ạ, cứ đi thôi. Bây giờ biết đi em cứ đòi đi thôi. Hôm nay đi bán gì về à? Em đi bán gừng với nghệ. Gừng á? Vâng, Gừng có gì à? gừng với nghệ. Bán được hết mà, lấy được nhiều luôn. Họ lấy nhiều. Có. Kiểu cái gừng với nghệ họ đi chợ hay thích lấy Thịt anh ạ, mình nấu với thịt thôi. Ngon thơm. cái gừng đấy họ thích lấy đi làm thuốc cho trẻ con đỡ ho ấy. Vâng. Trẻ con ho hay là đập ra hoặc là pha với mật ong. Để trẻ con uống là đỡ ho, người ta thích lấy đó. Anh biết nhiều chứ, anh biết là làm thuốc được rồi. Thuốc này. Anh nấu ăn đi. Không, nấu ăn là một phần đấy, còn phần là thuốc. Tí nữa ăn nhá. Tí nữa ăn nhá. Rồi. Thì lấy cái này nguội cho con ăn. Tí ăn đấy. Cái này là nhỉ? Về lâu chưa? Lâu rồi một lúc này. Chắc đợi em lâu lắm phải không? Về anh biết là chắc em đi chợ rồi, anh cơm đợi. Em chưa ăn gì ở chợ đâu gì. Em chưa. Ăn lên rồi nhỉ?
Nên ra để bác nấu nhá. Bác nấu cho hai bác cháu ăn nhá. Ngon lắm, thơm nữa. Ôi, Nghịch lắm. cho của bác mà. Em ơi, tí nó bón con chứ, cơm chín, cơm chín. Em bón con chắc con đói. Con ăn cá nhá, mà gài bón nhá. Cơm chín chưa anh? Chín rồi, anh nấu luôn. Em ơi, cái này chắc cho xuống xào luôn nhỉ? Vâng. Đấy phải luộc. Ba xong cho đây Canh, em muốn xào. đây, nhem bác lấy cơm cho con. Cơm đi, lấy cái đĩa cơm á. Giỏi chứ. Đây, năm nhá. Năm nhá. Rồi đây. Không nghĩ. Đây bác đi lấy cá. Cá này có nhiều xương không anh? Không có xương mấy đâu em ạ, nó còn ít thôi. Đây con thịt đấy. Lấy miếng thịt bón cho con. Đây bác xay cá cho con nào. Vào đây. Nào. Nhỏ hết. Con đói quá rồi, chịu múc ăn anh ạ. Chắc đói mà đúng không? Em cho uống sữa rồi nhưng mà vẫn đói. Ăn cơm mới no chứ, uống sữa sao no nhỉ? Ăn cơm mới chắc. Bón con trước đi. Ăn luôn á. Nước cơm ăn nhé. Ăn nhiều xương lắm con. Hai bác cháu đi từ sáng rồi. Đi từ sáng em. Thằng nào con uống sữa không no đâu. Mai bác của anh về nấu cơm cho hai mẹ con ăn. Tối thì nấu được. Cứ bón con trước đi. Con đói lắm nhìn này. Trộn cho nó đi. Con đói lắm Ôi, đấy đây. này. Đói lắm. Miếng thật to. Miếng thật to. Ngon không? Trời ơi còn trổng đít như thế nữa cơ. Ngồi đây măm. Thổi bong nha. Năm giỏi lắm. Lại đi. Lại đi chơi đi chơi trẻ con thế mà. Bây giờ đang đi tập đi nhưng mà thích đi anh. Anh nấu nhìn ngon nhỉ? Học nấu. Đang học nấu á? Anh đùa chứ. Ngon lắm con này. Giỏi. Cõng luôn. Cõng. Ăn xong lại đi chơi tiếp. Đi tiếp xong lại quay về ăn nhá. Rồi ôi. Giỏi quá. Ôi. Đi đâu? Lại vào đây nào, vào đây anh ăn nào. Ăn no rồi đấy, chuẩn bị no rồi nào. Anh cho ra nhé. Lấy ra đi anh nhỉ. Ra con ăn cơm ạ. Con ra no rồi, ăn hết tắt cơm rồi. Con ăn rất thế nhỉ. Mang một miếng nữa nào con này. Này, ăn thêm một miếng nữa nào. Ăn thêm một miếng đâu, ăn nữa anh ạ. Con ăn cơm. Chắc con no rồi. Sao mà cơm anh nhỉ? Con no rồi cho con chơi. Mua cả quả à? Anh mua quả đấy. Cho ra đĩa. Rồi. Đấy. Nóng nhá Nam ơi, nóng nhá, đây. Nóng nhá. Nóng hu nhá. Mình măm thôi nha. Ngon quá nhỉ, tuyệt quá. Măm nhá. Anh xấy cơm nha. Con măm không? Con này kìa. Bác lại cho. Đây, con ngồi đâu? Con ngồi đây. Đây bác bế đây. Chừng con ngồi đây ăn cơm. Cao thế, giỏi chứ. Anh ăn cơm đi. Ăn cơm nhỉ. Cơm này nhá, bác mời con nhá. Mời con măm nhá. Măm. Con chưa? Xin tay giỏi lắm, con giỏi lắm. Cơm đi. Ăn. Ngon không? Đây là bàn bẩn đấy, ngon thế. Cho ăn món. Bẩn. Cắt cho bác trai miếng cá nhá. Măm. Con cắn được cái này, con cắn Ăn được được luôn. rồi mà, anh ăn được rồi mà. Con cơm nhá. Nam, ba mày con cơm nhá. Vâng. Mời em cơm nhé. Vâng, ăn đi anh. Ăn nhiều vào nhá anh. Còn anh nấu ngon lắm. Em qua ăn đi này. Em có test rồi. Măm này. Măm. Con nhà rồi. này. Ăn no rồi bây giờ nghịch thôi anh ạ. Nó nghịch cái tí. Cá này chắc ngon lắm là nhìn thịt dai lắm. Cá ngon mà. Ăn đâu ấy? Ăn chơi à? Hả? Con chơi xem con gà đi. Xem con gà đi.
Cái cây bây giờ à? Đi đâu về đấy? Kẹp kẹp đâu về đấy? Xa về á. Đâu về đấy? Ăn không? Ăn cái này nữa không? Bác cho con này. À. Ngon lắm, biết Ăn xin đi, đấy. ăn đi. Sao mày ăn ngọt thế? Da ăn ngon. Rau thì trồng ngon nhỉ? Mềm anh nhỉ? Đúng. Này anh nghe nhà anh trồng. Mua này. Ngọt nhỉ? Nằm ăn no cứ chơi nhỉ? Để ấm ấm cảm. Nhịp đó. Chạy toang toang à? Ấy chú. Cơm xong đã nhỉ? nhá. Ăn quả muốn ăn quả chưa? Cứ ăn đi, ăn nhiều này nhé. Ngon lắm. Sắp tối đấy. Ăn xong chắc cũng tối. Tí anh con về à? Ăn xong anh về mà. Người nhà mẹ nhầm mình. Ngon lắm rồi anh. Ăn nó đi, anh phải bắt. Ăn chanh, ít chanh. Anh no lắm rồi. Cô này Ăn to. à? Ăn nhiều quá. Ít chanh. Em ăn đi xong anh dọn em bọt quả nhé. Để anh dọn cho. Ăn đi chơi đi. Căng rồi. Chanh ngon lắm, em không uống ít nào. Ăn xong thử nó no quá. Mình đi dọn bát nhé nè, bác dọn bát nhé. No chưa? Để ăn nốt cái này. Anh dọn. À này bẩn lắm. Không nghịch vào nhá. Con không nghịch vào nhá. Bác dọn cho bác gái gọt quả cho Nam ăn nhá. Em dọn. Em cũng ngồi đi. Em đi lấy rau. Bác dọn cho bác gái nhá. Nam ơi, đây ăn quả luôn. Bác đã đổ quả cho này. Ăn quả xong bác trai còn đi về đấy, tối rồi. Tối rồi nhỉ? Nhà bạn nhà mình ấy. Bạn nhà chắc cũng buồn anh nhỉ? Anh đi xong kiểu vắng này. Ồ, Nam cũng ăn á. Đi ra bắt cả. Yeah. Xin rồi đấy. À, rồi đây tí thôi nhá. Bác gái bổ xong là cho Nam một miếng nha. Nam ạ chưa? Đây, cho ưu tiên cho Nam đầu tiên nhất này. Đây, cho Nam ạ đi. Thì hai tay đâu? Tay ạ đâu? Đây. Đây. Ạ đi. Ui, anh ơi, hình như cân miếng bé quá. Thế là miếng to nhá, đây miếng to nè. Đây. Không phải. Con lấy á? Thế lấy cái nào? Con lấy cái nào con tự lấy á? Này bác đưa này. Không phải. Con ăn bác ăn nhá. Hay là đòi tí nhỉ? Đòi bác ăn nhá. Thế bác ăn không cho con nhé. Bác gái đưa mới ăn. Hóa ra. Xin bác Còn gái. chọn người cơ. Đủ. Chọn người cơ đấy. Ghê gớm. Ăn đi anh. Bạn ngọt hết nha. Bạn ngọt. Trời ơi, trời tối om đây này. Không nhìn thấy gì rồi. Thì bác về chắc là vất vả đấy nhỉ. Trời tối nhá. Bác đưa tôm sợ đâu nha. Nha. Đỡ lạnh nhỉ anh nhỉ. Ăn đi anh. Tô không? Kia tô không? Tôi theo bác không? Đi. Còn ngọt lắm em ăn đi. Vâng. Bổ quán anh ạ.